Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Từ Dương đã quyết định thu nhận Lạc Nhàn và Lôi Vực sáp nhập vào Thiên Lam Tông. Sau khi để cho tên trưởng lão kia ra tín hiệu cầu cứu đến tông chủ Lôi Cực Tông, không để cho tên gia hỏa này nhiều lời, Từ Dương lập tức tiêu diệt gã và ngồi đợi tên đầu sỏ đến xử lý luôn một thể. Liệu rằng diễn biến tập tiếp theo sẽ như thế nào? Ngay bây giờ, hãy cùng chúng mình tìm hiểu nha! Không lâu sau khi Từ Dương an tọa trên ghế, từ trên hư không, rốt cuộc cũng xuất hiện vô số đạo lôi điện, mây đen rất nhanh bao phủ kín bầu trời. Đây chính là lôi đình, hay nói cách khác chính là linh hồn của lôi điện sau khi lôi thụ xuất hiện. Chứng kiến một màn này, Lạc Nhàn khẽ cau mày. Nâng cao ánh mắt hắn đang nhìn về phía xa xăm, từ trong đám mây đen, thân ảnh một lão nhân trung niên mặc lôi giáp cũng liền hiện ra. Hiển nhiên, sức hấp dẫn của lôi thụ quá lớn khiến cho những kẻ tham lam đều tự mình vác xác tới đây. Người tới không ai khác chính là tông chủ Lôi Cực Tông. Từ Dương tuyệt nhiên chưa muốn nhúng tay vào chuyện này. Từ đầu đến giờ, hắn chỉ ngồi im lặng lặng quan sát diễn biến xung quanh. Trong khoảnh khắc gã ta xuất hiện trước mặt vị thiếu chủ của Lôi Vực, thanh âm cũng liền vang lên nói: "Lạc Nhàn, đem lôi thụ giao cho ta đảm bảo con dân Lôi Vực sẽ được an toàn." Nghe xong một lời này, Lạc Nhàn khẽ nhếch môi, vị thiếu chủ yếu đuối, nhu nhược trước đây đã không còn nữa. Hiện tại, hắn phải đấu tranh để bảo vệ cho tất cả mọi người ở Lôi Vực. Nghĩ là làm, thân hình Lạc Nhàn khẽ động, ngay sau đó, hắn lập tức phóng công kích về phía lão gia hỏa tông chủ Lôi Cực Tông kia. Thấy hắn kiên quyết như vậy, Thiết nghĩ không thể dùng lời nói để có thể lấy được lôi thụ, lão ta lập tức ra lệnh cho đồng bọn xông lên. Bởi thế, ngay sau đó một cuộc chiến đã liền diễn ra. Lúc này, Bạch Liên Tuyết cũng tùy thời gia nhập chiến đấu. Nàng đứng chắn phía trước Từ Dương, đảm bảo không ai có thể tiến lại gần sự tôn của mình. Chiến đấu diễn ra vô cùng quyết liệt. Thanh âm vũ khí va chạm cùng tiếng lôi điện hóa hình tạo nên những tiếng nổ đinh tai nhức óc. Không bao lâu sau, dưới sự mạnh mẽ của Bạch Liên Tuyết và Lạc Nhàn, đám người kia đã bị đánh lui. Trong lúc bọn chúng kích phát ra thông đạo định chạy trốn, thì Từ Dương nãy giờ vẫn ngồi im quan sát cuộc chiến rốt cuộc cũng động. Nương theo ánh mắt hắn khẽ liếc xéo về phía tên gia hỏa kia, một bàn tay hoàng kim khổng lồ xuất hiện ngay phía trước thông đạo tóm lấy gã. Đồng thời, thanh âm băng lãnh của Từ Dương cũng vang lên: "Ta đã đồng ý để ngươi đi chưa?" Lời vừa dứt, hắn cũng liền siết mạnh nắm đấm, mà ở trên không trung, lão gia hỏa kia lập tức bị bàn tay khổng lồ kia siết chặt, khiến gã cảm thấy vô cùng khó chịu, đến nỗi hít thở không thông. Lúc này thì cánh cửa thông đạo cũng giật khép lại. Trước khi nó hoàn toàn biến mất trong hư không, Từ Dương quay qua phía Lạc Nhàn suy nghĩ một chút. Ngay sau đó, khuôn mặt còn đang ngơ ngác của Lạc Nhàn trở nên thất kinh, hắn bị lão tổ không thương tiếc ném về phía thông đạo. Hiển nhiên là Từ Dương muốn cho Lạc Nhàn chuộc lỗi với con dân Lôi Vực nên để hắn tự mình đi giải quyết nốt đám tàn dư của Lôi Cực Tông. Trong khi Từ Dương tóm được một tên hạ nhân để hỏi chuyện thì Lạc Nhàn đã biến mất cùng cánh cửa thông đạo. Đến đây thì cũng hết tập 78 luyện khí 10 vạn năm. Liệu rằng Lạc Nhàn có thành công xử lý đám người kia và làm tròn trách nhiệm của thiếu chủ Lôi Vực hay không? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.